Xin chào các bạn, hôm nay, Mẹo Cuộc Sống đã quay lại cùng các bạn để tiếp tục tìm hiểu về các loài rắn độc của Việt Nam. Trong bài viết hôm trước, Mẹo Cuộc Sống đã cùng với các bạn tìm hiểu về phân bố, thức ăn, đặc điểm nhận dạng và tập tính của loài rắn cạp nông, được xếp vào một trong những loài rắn độc nhất tại Việt Nam. Trong bài viết hôm nay, Mẹo Cuộc Sống sẽ cùng với các bạn tiếp tục tìm hiểu về một loài rắn cực độc và cực hiếm ở Việt Nam, đó là loài rắn trảm quạp. Cái tên trảm quạp mới vừa nghe qua, dường như nó rất là mới và xa lạ đối với rất nhiều người và có thể có rất ít những bạn trong chúng ta đã từng biết và chạm mặt với loài rắn này. Nhưng có thể, bên cạnh đó, có rất nhiều bạn và nhiều người chưa từng một lần nghe qua tên về loài rắn này. Vậy rắn trảm quạp là rắn gì? Chúng có những đặc điểm, tập tính và môi trường sống ra sao? Sau đây chúng ta sẽ cùng đi sâu tìm hiểu nhé. 1. Rắn trảm quạp, còn có tên gọi khác là rắn lục nưa. Không mộc xa hay còn gọi rắn lục mã lai, rắn lục nưa mỏ rắn nhọn và chĩa lên phía trên, trông giống thân cây khô, là một loài rắn họ rắn lục. Rắn có màu nâu hay đỏ nâu, dài khoảng 0,5 đến 1 mét, nặng 100-2.000 gram, đầu hình tam giác, dọc theo sống lưng có nhiều hình tam giác màu nâu, đôi xương giống cánh bướm. Hoa văn trên thân gồm từ 19 đến 31 dấu hình tam giác sẫm màu, trên nền nâu đỏ tía hoặc hung đỏ đậm nhạt. Màu sắc của rắn mới thoạt nhìn giống loài chăn hoa nên người dân dễ nhầm lẫn dẫn đến tai nạn. Rắn thường nằm cuộn tròn trong lá cây khô nên rất khó phát hiện và tránh. Đặc biệt, đây là loài rắn sau khi cắn, rắn thường nằm yên tại chỗ, không di chuyển nên được nhận diện dễ dàng. Chúng thường sống ở các nước vùng nhiệt đới Đông Nam Á như Thái Lan, Myanmar, Lào, Campuchia, Malaysia, Indonesia, trong đó có cả Việt Nam. Ở Việt Nam, rắn thường sống ở vùng rừng cao su miền Đông Nam Bộ. Đây là loài rắn cực độc và rất hiếm gặp. Chúng là loài ăn đêm, đôi khi cũng gặp chúng săn mồi vào ban ngày. Rắn trảm quạp thích độ ẩm cao, nên chúng thường hay ẩn mình trong các đám lá ủ, cây gỗ mục. Chúng thường dùng chiếc đuôi đu đưa để hấp dẫn con mồi. Thức ăn của chúng là ếch, nhái, một số loài lưỡng cư khác. Đôi khi chúng còn ăn cả loài gặm nhấm, chim và các loài rắn khác thường tấn công con mồi một cách bất ngờ. 2. Nọc độc. Rắn trảm quạp là một loài rắn khá nguy hiểm. Sở dĩ nó nguy hiểm bởi vì, khác với các loài rắn khác, khi thấy con người là chúng liền bỏ chạy, nhưng loài rắn này thì không. Chúng nằm im cuộn tròn, đầu ngóc lên cao và luôn trong tư thế chuẩn bị cắn. Khi con người đi qua là sẽ bị cắn. Đây là nguyên nhân khiến số lượng người bị rắn trảm quạp cắn là rất nhiều, bởi vì màu da của chúng khá giống với màu lá khô nên chúng ngụy trang cực tốt và khó nhận dạng. Rắn lục nưa có nọc độc khá mạnh. Lượng nọc độc của chúng có thể nhanh chóng làm tê liệt hệ thần kinh của các con mồi như chuột, chim và một số loại động vật nhỏ khác, sau đó khiến cho tim của nạn nhân ngừng đập. Chỉ một vài phút sau khi bị cắn, khi con người bị cắn, chất độc từ răng nanh của chúng sẽ ngấm vào vết thương, vào máu, làm phá vỡ các tế bào thành mạch và gây ra hiện tượng chảy máu bên trong rất nguy hiểm. Trong một số trường hợp, vết cắn của chúng có thể dẫn tới tử vong cho con người. Mùa mưa là mùa thường xảy ra các tai nạn về rắn cắn. Nạn nhân thường là những người trong độ tuổi lao động thường xuyên hay đi làm rừng làm rẫy. Loài rắn này vào mùa mưa thường tìm các nơi trú ẩn khô ráo nên chúng rất dễ gây ra tai nạn cho con người. Mọi người cần phải đặc biệt chú ý vì chúng rất khó nhận biết. Răng nanh của rắn trảm quạp siêu dài. Khi nó há miệng ra bạn sẽ chỉ nhìn thấy 2 chiếc răng dài đáng sợ. Răng dài khiến chúng có thể giữ chặt được những con mồi to lớn sau khi cắn. Chất độc của loài rắn trảm quạp này có thể gây hoại tử, rối loạn đông máu, vì vậy cần được sơ cứu và đưa ngay tới bệnh viện. Bệnh viện Chợ Giẫy ghi nhận rất nhiều trường hợp bị loài rắn này, đặc biệt vào mùa mưa, cứ 5 người lại có 1 người bị loài rắn này cắn. Răng của chúng dài và có chất độc nên khi cắn sẽ rất đau, sưng, chảy máu. Các triệu chứng khi bị rắn trảm quạp cắn. Bệnh nhân sau khi bị rắn trảm quạp cắn rất đau, chiếm tỷ lệ 100% các trường hợp. Sưng nề chi sau khi bị cắn và lan nhanh gây hạch vùng, chảy máu vết cắn, bóng nước thường xuất hiện muộn hơn do sưng nề nhanh và nhiều. Nạn nhân sau khi bị rắn cắn, bệnh nhân thường có cảm giác mệt, ngất, nôn ói, đau bụng, tiêu chảy và tụt huyết áp. Một số triệu chứng xuất huyết tự nhiên sẽ chậm hơn 30 phút hoặc vài ngày sau. Khi các triệu chứng này xuất hiện càng nhanh thì mức độ nhiễm độc toàn thân càng nặng. Xuất huyết da niêm 90%, chảy máu răng lợi 35%, xuất huyết tiêu hóa, ói ra máu, tiểu ra máu 17,5%. Bệnh nhân nữ có da huyết âm đạo 22,2% và bệnh nhân có thể hôn mê do xuất huyết não là 10%. 3. Sơ cứu điều trị người bị rắn trảm quạp cắn. Khi bị rắn trảm quạp cắn, tốt nhất chúng ta nên sơ cứu trước khi đi tới bệnh viện. Hạn chế di chuyển mà ngồi im một chỗ bằng phẳng, nơi bị cắn đặt thấp hơn tim. Trấn an bệnh nhân đỡ lo lắng vì nọc của loài rắn này hoàn toàn có thể chữa được khi tới bệnh viện.
chụp ảnh lại để nhận diện chính xác có đúng là rắn chảm quạp hay không thì càng tốt. Cuốn băng ép toàn bộ chi, rồi nẹp lại để chi đó không cử động nữa. Khi chi đó cử động, máu sẽ lưu thông tốt hơn và làm phát tán nọc độc rộng. Đưa tới bệnh viện ngay, chú ý không nên trích gạch vết thương để tránh làm lan rộng nọc độc. Rửa sạch vết cắn và băng ép bằng băng thun từ vị trí bị cắn đến gốc chi, có thể băng ép toàn bộ chi. Không tháo nẹp và băng ép cho đến khi bệnh nhân được chuyển đến bệnh viện có huyết thanh kháng nọc rắn đặc hiệu để điều trị. Có thể nói, độc tố của rắn chảm quạp chỉ sau rắn biển. 4. Sinh sản. Loài này nổi tiếng là xấu tính và nhanh nhẹn. Ở miền Bắc Malaysia, hàng năm có khoảng 700 vụ bị rắn chảm quạp cắn với tỷ lệ tử vong khoảng 2%. Đáng chú ý là nó ít vận động, nó thường được tìm thấy ở cùng một vị trí vài giờ liền sau một sự cố liên quan đến con người. Các con cái đẻ từ 13 đến 30 trứng và canh giữ trong suốt khoảng thời gian từ 5 đến 7 tuần lễ ấp trứng. Chàm quạp con dài từ 13 đến 20 cm trông giống như rắn trưởng thành. 5. Cách phòng tránh bị rắn chàm quạp cắn. Đây là loài rắn có tính phục kích, nếu thấy động rắn chàm quạp sẽ đứng im. Màu của rắn giống màu của đất hoặc lá cây khô, nên cách tốt nhất là phải có cây dò đường khi đi vào bụi rậm rừng, để rắn di chuyển ra chỗ khác. Rắn chàm quạp thường nằm cuộn tròn trong lá cây khô nên rất khó phát hiện, sau khi cắn, chúng thường nằm yên tại chỗ, không di chuyển nên được nhận diện dễ dàng. Luôn dọn lá khô trong vườn, mang theo đèn khi đi trong đêm. Tốt nhất là khi đi ruộng, dãy thì mang ủng bảo hộ, để giảm thiểu tối đa bị rắn rết cắn, nhưng cũng cần chú ý răng rắn chảm quạp có thể xuyên qua ủng cao su vì rất sắc. Đặc biệt sau các cơn mưa, khi có lũ lụt, mùa màng thu hoạch và thời gian ban đêm, đây là thời gian tốt nhất để rắn chảm quạp hoạt động. Đặc biệt, hạn chế tối đa tiếp xúc với rắn chảm quạp. Không biểu diễn rắn, không cầm, không đe dọa rắn, không bẫy rắn, đuổi hoặc dồn ép rắn chảm quạp trong khu vực khép kín. Không nằm ngủ trực tiếp trên nền đất, ruộng vào ban đêm khi ngủ phải nằm trên giường, sang mùng để ngủ. Không để trẻ em chơi gần khu vực bụi rậm, trong tối, chạng vạng tối, ít người lui tới, như các đống gạch vụn, đống đổ nát, tổ mối, chuồng gà, ổ gà, nơi nuôi các động vật của gia đình. Rắn chảm quạp rất độc và có khả năng sinh sản nhanh, phòng bệnh hơn chữa bệnh. Chúng ta nên hết sức thận trọng, tìm hiểu kỹ về cách phòng và ngừa khi bị rắn cắn, cần dọn dẹp nhà cửa, khu vực chuồng nuôi, dãy, phát hoang bụi rậm thường xuyên. Khi có hoạt động của con người thường xuyên thì rắn sẽ rời đi. Như vậy, thông qua bài viết này, Mẹ Cuộc Sống cũng đã cung cấp thêm cho các bạn chút ít kiến thức về loài rắn cực độc này. Nếu các bạn có thêm thông tin, kiến thức gì về rắn chảm quạp thì có thể comment bên dưới để mọi người cùng biết nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Nếu thấy video bổ ích thì đừng quên like và ấn đăng ký kênh để nhận thêm những video mới bổ ích hơn.